lúc tỉa bà càng hết trơn rồi. Lúng qua đẩy qua mới được. Máy mất lại trong kia, chạy vô cứu với bạn ơi. Lúng quá chừng giờ dắt lúa qua vậy lỗ thục sạch luôn. Lúc tỉa bà càng hết trơn rồi. Lúng nhõng cái hàm lên rồi. Giác lúa mà còn lúng nữa nào. Nghiêng ngoái con vệt một nhõng cái hàm lên trên rồi. Lúng qua đẩy qua mới được. Quá chân nhựa rồi. Quay cái lỗ này banh tành hết trơn rồi. Con này banh tành hết trơn luôn. Bữa nay ra lại xích ở ngoài lậu thục sạch luôn nè. Nước quá chừng rồi, vô bơm nước lên chút nữa, lớn lớn ra lên chút. Hết biết rồi. Lấy phía ngoài này cho hết chấm vô rồi. Chóm lại cái lỗ này đi nào, móc lên chặn ai và hết chấm nó đồng lại rồi.
chân mọi người lúa ngã nữa, đất đầy. Tích nhựa ở chỗ đó rồi. Khán giả ra coi cắt lúa quá câu rồi. Chắc dài chỗ trong này khán giả câu quá chừng câu rồi. Quá chừng lúng rồi. Hết biết lúng mà vô ghe là không nổi nữa. Quá lúng luôn rồi. Máy kéo chạy vô cứu trợ lâu ngược cho ra rồi. Máy kéo lúng nữa rồi. Quá chùm nhựa luôn rồi. Cắt kéo gì lúng sạch trơn luôn. Để không không nổi nữa là sao lâu người ta. Lúng từng lâm lỗ hết trơn, đây lỗ. Đây lỗ ở chỗ cô gái đó, em gái đó ngoài kia. Đứng lúng lỗ. Kê mai cắt lúng lỗ nữa. Lúng ba lỗ rồi. Rồi một lỗ chỗ mai cắt đang đậu chưa kéo lên nữa. Lúng bốn lỗ rồi đó. Chuẩn bị móc dây lâu ngược cho ra. Mới nãy lại lỗ này đây, giờ qua kế bên nó lại nữa. Lâu gì chết kéo ngược cho ra. Rồi lôi mạnh ra. Quá mạnh luôn. Ngày càng phiếu cái hàm xuống rồi. Tới luôn. Rồi dính luôn. Phiếu cái hàm xuống luôn rồi. Rồi ngon. Quay lỗ thục xịn hết trơn luôn. Quá chừng lúng luôn rồi.
vậy thọc trần thật trơn luôn. Kéo rồi chạy ra không nổi nữa. Quá chừng lúng luôn rồi. Rồi chạy lên trên luôn rồi, sợ luôn, hết chấm vô góc này rồi. Em gái chủ đất nào.